Chào các bạn nha. Mình có cái nồi nấu canh nấu mì bằng điện này các bạn. Nó không có nguồn nha các bạn. Thì khách gửi cho mình kiểm tra sửa coi nó bị hư cái gì ha. Giờ mình sẽ tiến hành rút điện ra và mình tháo nha các bạn. Thì cái dạng nồi này các bạn nó đơn giản lắm. Nó cũng tương tự như cái ấm siêu tốc đó các bạn. Nhưng mà nó kết cấu thì đơn giản hơn nhiều ha. Thì phía sau này các bạn nó có 2 vít ha. Các bạn mở ra luôn cho mình nhé. Đó, nó có hai ống này mình tháo ra nha các bạn. Đó. Thì bên đây là bên trong nội thất của nó ha. Các bạn rút cái jack này ra nha các bạn. Các bạn bấm tay vô vậy này, đó, rút ra. Rồi mình sẽ tháo được cái nồi ra, đơn giản vậy đó các bạn. Để kiểm tra nó còn sống hay chết á, thì các bạn kiểm tra cái này ha. Đây, các bạn để cái thang đo thông mạch nha. Nếu nó còn thông thì nó sống nha các bạn. Còn nó đứt á, là nó không thông nữa nha. Rồi nó còn ha. Đó, nó còn này, đồng hồ nhảy này. Rồi như vậy thì cái này còn sống nha các bạn. Rồi vậy thì mình nghĩ nó ở cái công tắc này thôi. Đó, công tắc này nó có vấn đề nha các bạn. Thì đây là dây nguồn này các bạn, dây nguồn 220 nó đi qua công tắc này nha. Đó, đi qua công tắc và công tắc sẽ nối ra cái dây này. Bây giờ mình sẽ đóng điện và mình thử ha. Các bạn để thang đo thông mạch cho mình. Nếu mà nó thông á, các bạn mở công tắc mà nó thông á, rồi công tắc đứt rồi nha các bạn. Rồi mình nghĩ là nó hư công tắc thôi, thì mình sẽ tiến hành thay công tắc nha các bạn. Mình thay công tắc này là được ha. Ở đây các bạn công tắc nó có những kết nối bằng jack hết, cho nên mình rất là dễ dàng mình tháo nha các bạn. Thì mình sẽ tiến hành mình tháo ra ha. Đó. Mình sẽ kiếm công tắc khác mình thay vô. Đó. Các bạn mua được đúng công tắc này thì càng tốt ha. Còn nếu mà trường hợp mình không có đúng công tắc thì mình thay công tắc khác cũng được nha các bạn. Không nhất thiết phải đúng công tắc này ha. Đó, công tắc này nó bị đứt rồi này. Đây nè. Vậy các bạn cần sử dụng cái công tắc 3 chân nha các bạn. Rồi công tắc đứt rồi ha. Mình sẽ kiếm cái công tắc để mình thay vô nha các bạn. Rồi mình đã kiếm được cái công tắc rồi nha các bạn. Công tắc mới rồi ha. Loại giống y chang, loại này mình mua tầm 2-3 ngàn một cái nha các bạn. Cũng rất là rẻ thôi. Thì mình sẽ tiến hành gắn vô trở lại nha các bạn. Mình hướng dẫn các bạn một xíu nữa ha. Để về cái cách gắn dây, nhiều khi các bạn gắn nó không đúng nha các bạn. Các bạn thấy rõ 3 màu ha. Và có 3 chân ha. Thì cái màu vàng này màu vàng này sẽ vào một dây nhé, dây nào cũng được các bạn. 22 này các bạn đấu vô dài ha, các bạn đấu vô chân trắng này, thì cái dây còn lại nha các bạn, cái dây còn lại á, sẽ đấu vào chân vàng đó, và đi ra trực tiếp luôn vào chân vàng. Chân vàng ở đây mục đích của nó là nó có cái bóng đèn trong này nha các bạn, để nó thắp sáng cái bóng đèn ha. Và cái dây còn lại á, và cái dây còn lại đây ha, thì các bạn đấu ở đây đó. Và dây này, hai dây này ha, sẽ đi vào cái nồi này nha các bạn. Hai dây này sẽ đi vào cái nồi này ha. Các bạn nhớ để ý nhá. Đấu lộn cái chỗ này là nó cháy cái công tắc đó các bạn. Xì khói luôn á, chập mạch điện đó. Rồi mình sẽ để vô đây ha. Một dây này mình sẽ gắn vào dây giữa này, là dây trắng nha các bạn. Đó. Còn cái dây vàng bên đây nè, mình sẽ ra một cổng nhé. Dây vàng này. Đó, dây này sẽ đi đấu vào cái nồi ha. Và đây thêm một cái dây này nữa này. Khi nó đi qua cái công tắc để bật á, nó sẽ đi ra nha. Đồng thời thắp sáng bóng đèn luôn. Đó. Các bạn cứ đấu như thế này là chắc chắn sẽ được nha các bạn. Rồi nha các bạn. Đó, nó đã sáng rồi.
như vậy đấu đúng nha các bạn. Đó, rồi mình rút điện ra lại ha. Rồi mình sẽ gắn cái nồi vô thôi. Đó, giờ là gắn cái nồi vô nè, gắn cái nồi vô thì các bạn dây nào cũng được nha các bạn, dây nào vô cọc nào cũng được hết. Đó, thôi mình cho cái cọc này nó ở dài, nó ở xa đi. Đó, rồi dây xanh nó sẽ nằm bên này ha. Đó, rồi đơn giản vậy thôi các bạn ha. Rồi hai cái ốc này thì các bạn siết vô cái này cho chính xác là được nha các bạn. Rồi ok rồi nha các bạn. Rồi mình chúc các bạn thành công nha.